liệu Đàm Tùng Vận và Trương Tân Thành có trở thành cặp đôi thứ hai càn quét làng giải trí? Hoạt động của Lan Hương Như Cố còn điên rồ hơn cả kịch bản. Đàm Tùng Vận, Trương Tân Thành và các thành viên khác trong đoàn làm phim Lam Hương Như Cổ đã đi đến cực đoan để xé bỏ nhãn mác phim thần tượng cổ trang. Đàm Tùng Vận bị ép trở thành một kẻ cuồng học thuật. Trương Tân Thành sử dụng thuật toán để mô phỏng các âm mưu chính trị. Đoàn làm phim tái hiện lại khung cửi thời nhà Minh, tạo nên trào lưu hàn lâm của phim thần tượng cổ trang và cho phép khán giả kiểm tra lịch sử. Trong khi theo dõi bộ phim, khi cô gái mặt trẻ thơ bắt đầu bày trò sự biến đổi bùng nổ hạt nhân của Đàm Tùng Vận. Vào lúc 3 giờ sáng tại Hoành Điếm, Đàm Tùng Vận đang ngồi xổm trên phim trường, làm việc cho bộ phim Bản báo cáo sinh tồn của nô lệ thời nhà Minh. Điều này nghe còn kỳ diệu hơn cả kịch bản. Để thoát khỏi cái mác cô gái ngọt ngào, cô đã ép mình trở thành một học giả cuồng nhiệt. Tôi học cách chẻ sợi và xỏ kim từ một thợ thêu Tô Châu. Ngón tay tôi được xỏ lỗ như một cái dây, chỉ để tái hiện sự run rẩy thực sự của một cô hầu gái đang thêu váy cưới. Nửa đêm, tôi nhờ đạo diễn võ thuật tập luyện kỹ năng cuốc đất. Đội đạo cụ phàn nàn rằng cô ấy vung cuốc đất còn dữ dội hơn cả kiếm của nam chính. Thậm chí còn vô lý hơn nữa là biên kịch được yêu cầu xóa hết mọi mô tả về nước mắt và thay vào đó sử dụng cử chỉ co giật cơ để thể hiện sự nhẫn nại. Khi cô xuất hiện trong video của Reuters với tư cách là người vác gậy và bước đi nhanh nhẹn, các bình luận bùng nổ, đây có phải là Đàm Tùng Vận không? Tôi sợ cô ấy đã bị Thẩm Gia Lan nhập hồn rồi. 2. Khóa học cấp tốc về Bộ trưởng quyền lực của Trương Tân Thành. Từ một mọt sách khoa học đến một chuyên gia thẩm mỹ chỉ trích điên cuồng. Lần này, DNA của ngôi sao kinh kịch Trung Quốc đầu tiên đã hoàn toàn thay đổi, đưa âm mưu chính trị của Lâm Kim Lâu vào Excel và sử dụng thuật toán Monte Carlo để mô phỏng xác suất của trò chơi tòa án. Đội ngũ đạo cụ được yêu cầu khâu các khối chì vào lớp lót của áo choàng của tòa án để trải nghiệm cảm giác ngạt thở về mặt sinh lý do áp bức quyền lực. Tôi đã tranh luận với một nhà sử học trong 3 ngày về việc liệu vị tể tướng của nội các nhà Minh có nên bắt chéo chân trong cuộc họp buổi sáng hay không. Điều điên rồ nhất là bản tiểu sử dài 10.000 từ mà anh nộp cho đạo diễn, được một giáo sư tại Học viện Điện ảnh Bắc Kinh sử dụng làm sách giáo khoa, sử dụng phương pháp biến kiểm soát để phân tích động cơ của nhân vật. Nhóm diễn viên này đã mang đến một chiều hướng mới. 3. Hành vi chỉ trích điên rồ của toàn bộ phi hành đoàn. Bạn có nghĩ nam diễn viên chính bị điên không? Toàn bộ đoàn làm phim đang biểu diễn nghệ thuật. Đội nghệ thuật đã tái tạo một khung cửi thời nhà Minh thực sự có thể sử dụng được, và những diễn viên quần chúng đã nghiện việc dệt vải và không muốn rời khỏi buổi biểu diễn. Biên kịch đã khiến người hâm mộ gốc phải khóc. Nữ anh hùng đã sử dụng phép tính để giải quyết tranh chấp đất đai, và loạt bình luận là nắp quan tài của Newton không thể giữ được nữa. Điều thậm chí còn đáng kinh ngạc hơn là một chuyên gia pháp y đã được mời đến để hướng dẫn tại chỗ cách sử dụng kẹp tóc bạc để đâm chính xác vào khoảng liên sườn thứ 6. Điều này khiến các nữ diễn viên sợ đến mức họ đồng loạt lùi lại 3 bước. Khi Đàm Tùng Vận thực sự dùng trà để viết mật thư, nguyên lý phát triển hóa học, người hâm mộ tiểu thuyết gốc đã hoàn toàn bị sốc. Sau đây có thể là trò hề. Rõ ràng là một bài báo học thuật trá hình thành phim truyền hình. 4. Đường đua của chương trình múa rối cổ đại đang thay đổi. Trong khi các hãng phim khác vẫn đang tập trung vào hiệu ứng đặc biệt thì Lan Hương Như Cổ đã trực tiếp đảo ngược tình thế. Unreal Engine 5 đã được sử dụng để Photoshop các hạt mồ hôi sinh lý vào các cảnh quay phụ, và khán giả thấy qua kính hiển vi rằng các hạt mồ hôi phản chiếu toàn bộ sân đấu. Thực hiện bài kiểm tra tính cách MBTI dành cho người giúp việc kiểu ISTJ và người giúp việc kiểu ENFP thực sự có một câu chuyện hoàn chỉnh. Điều tuyệt vời nhất là nhạc phim được lồng ghép ký hiệu cung triệt thời nhà Tống, và các bậc thầy âm nhạc đều thốt lên, tôi phải thử thang âm cổ xưa của mình chỉ để xem một vở kịch sao.
Khi khán giả đang kiểm tra lịch sử nhà Minh và đăng các bài báo khoa học, đội ngũ sản xuất trong phòng giám sát cười như điên. Chúng ta đã thắng trận chiến nhận thức này. Khi cô đào của Đàm Tùng Vận phá vỡ những thói quen thường thấy trong các bộ phim thần tượng cổ trang, và khi bảng tính Excel của Trương Tân Thành phá vỡ bong bóng giao thông, thì Hoa Lan Hương cũ không còn quan tâm đến việc nó có thành công hay không, nó đang chơi một trò chơi lớn mang tên định hình lại mạch não của khán giả. Người ta khuyến cáo nên thêm cảnh báo học thuật vào mức phân loại các bộ phim truyền hình. Trong tương lai, việc xem bộ phim này có thể khiến bạn không thể xem trực tiếp các chương trình múa rối cổ khác và có thể dẫn đến nhu cầu mượn lịch sử kinh tế xã hội thời nhà Minh từ thư viện. Đoàn nghệ thuật tái hiện khung cửi thời nhà Minh, phụ nữ trung niên trong cảnh phụ cũng nghiện dệt vải. Sự chuyên nghiệp như vậy phải khen ngợi. Biên kịch có một trí óc sáng tạo hơn nữa khi để nữ chính sử dụng phép tính để giải quyết tranh chấp đất đai. Điều này dường như buộc khán giả phải học lại toán. Hãy nhờ một chuyên gia pháp y hướng dẫn, kỹ thuật giết người bằng kẹp tóc bạc, chi tiết thực sự đáng kinh ngạc. Việc sử dụng trà để viết thư mật đã nâng tầm kịch thần tượng thời xưa lên một tầm cao mới. Đây không phải là quay phim truyền hình mà là nghiên cứu khoa học. Khán giả ngày nay không dễ bị lừa như vậy nữa. Dù hiệu ứng đặc biệt có tuyệt vời đến đâu, cốt truyện tệ vẫn sẽ bị chỉ trích. Đoàn làm phim Lam Hương Như Cổ hiển nhiên hiểu rõ điều này. Họ không chỉ chăm chỉ chuẩn bị trang phục, đạo cụ và cốt truyện mà còn tận dụng tối đa nhiều công nghệ đen. Unreal Engine 5 sử dụng hạt mồ hôi để tạo hiệu ứng đặc biệt và hạt mồ hôi có thể phản chiếu toàn bộ sân đấu. Chi tiết này thật điên rồ. Hãy cho những người hầu gái làm bài kiểm tra tính cách, và mỗi nhân vật đều có cốt truyện riêng. Mức độ chăm sóc này thật tuyệt vời. OST kết hợp ký hiệu gongs thời nhà Tống, vì vậy bạn có thể học một số bản nhạc cổ trong khi xem phim. Giá trị gia tăng này thật tuyệt vời. Trên thực tế, thị trường kịch cổ trang hiện nay đang gặp phải tình trạng đồng nhất nghiêm trọng. Hoặc là một vị tổng thống bá đạo yêu tôi, hoặc là một cô gái ngây thơ trong sáng phản công trở thành ông chủ. Khán giả đã chán ngán từ lâu rồi. Tuy nhiên, Lan Hương Như Cổ lại có cách tiếp cận khác, sử dụng phương pháp học thuật để tạo nên một bộ phim cổ trang. Đây chắc chắn là một nỗ lực táo bạo. Thật khó để nói liệu nó có thành công hay không, nhưng ít nhất nó cũng mở ra một khả năng mới, một khả năng để các bộ phim thần tượng cũ thoát khỏi lối mòn và tiến lên một tầm cao hơn. Phương pháp lăn này cũng là điều tốt cho toàn bộ ngành công nghiệp. Nó sẽ buộc các đoàn làm phim khác phải cải thiện tiêu chuẩn sản xuất và phấn đấu đạt đến sự xuất sắc, và cuối cùng khán giả sẽ là người được hưởng lợi. Một số người có thể cho rằng cách làm này hơi quá. Xét cho cùng, phim truyền hình vẫn chủ yếu mang tính giải trí, nhưng tôi nghĩ rằng giải trí và văn hóa không xung đột với nhau, và những việc làm tốt có thể tính đến cả hai. Nỗ lực của Lan Hương Như Cổ có thể mang đến một xu hướng mới cho thị trường phim cổ trang, giúp khán giả có thêm kiến thức và suy ngẫm trong khi vẫn được giải trí. Nhìn chung, bộ phim Lam Hương Như Cổ rất đáng mong đợi. Bộ phim không chỉ có sự tham gia của các diễn viên thực lực như Đàm Tùng Vận, Trương Tân Thành mà còn có sự cống hiến và sáng tạo của toàn bộ đoàn làm phim. Nó có thể trở thành một tác phẩm phi thường, hoặc có thể vẫn chưa được biết đến, nhưng tác động mà nó mang lại sẽ vô cùng to lớn. Nó cho phép chúng ta thấy một khả năng khác của kịch rối cổ đại, một khả năng tiên tiến và có ý nghĩa hơn.